Sau khi trộn xong mẻ xi măng, John vội vã quay vào nhà thay đồ. Vừa thay vừa thúc giục vợ bé, bảo cô nhanh chóng chuẩn bị để lập tức lên đường vào thành phố kiểm tra lại. Giọng anh dứt khoát và không cho phép phản đối. Dường như mọi thứ đã được anh quyết định xong. Tuy nhiên vợ bé lại ngồi lì dưới đất, phớt lờ lời sự thúc giục của John. Vẻ mặt đầy bướng bỉnh, cô tỏ rõ sự không hài lòng, nói rằng mình không muốn đi nữa. Trong mắt cô, chuyến đi này là vô nghĩa. Cô không hiểu vì Sir John lại cố chấp đến như vậy, nhưng John không hề dao động. Anh nghiêm giọng trách mắng, yêu cầu phải đi ngay lập tức, không muốn tiếp tục lãng phí thời gian. Vợ bé vẫn tiếp tục cãi cọ, giọng đầy uất ức và phản kháng. Cô nói John đang lãng phí tiền bạc, khẳng định đứa trẻ là con của anh và số tiền đó nên dùng cho sinh hoạt, sửa sang lại ngôi nhà. John tức giận tột độ, cô lớn tiếng quát, bắt vợ bé lên xe ngay. Anh khẳng định hôm nay nhất định phải đi, và đây không phải là lãng phí. John tin rằng đứa trẻ không phải của mình. Trong lòng cô đầy nghi ngờ và bất an. Anh cần kết quả để chấm dứt tất cả. Vợ cả lặng lẽ đứng một bên, lấy ra bản kết quả trước đó và bế con gái lớn đưa lại. Nhưng khi vợ bé nhìn thấy cảnh này, cảm xúc của cô bùng nổ. Cô lập tức giật lấy đứa trẻ và lớn tiếng xua đuổi vợ cả, thái độ vô cùng gay gắt và xúc động. Anh khẳng định. Sau khi đưa vợ bé lên xe, John quay sang vợ cả, giọng nhẹ lại như đang trấn an. Anh khẳng định lần này sẽ làm rõ mọi thứ và kết quả sẽ không sai nữa. Bảo cô yên tâm. Ánh mắt của anh thể hiện sự quan tâm và niềm tin vào kết quả sắp tới, như đang hứa rằng mọi thứ sẽ ổn. Vợ cả đứng yên tại chỗ, trong lòng vẫn còn lo lắng, nhưng cô vẫn gật đầu tin tưởng John. Dặn John đi đường cẩn thận và nhất định phải làm xét nghiệm thật chính xác, không được mơ hồ như lần trước. Cần một kết quả tuyệt đối rõ ràng để chấm dứt mọi hoài nghi. Chào mừng mọi người quay lại với kênh Chuyến đi hoang dã. Chúng ta tiếp tục theo dõi câu chuyện ngày hôm đó đối với vợ cả vô cùng quý giá, vì John đã đưa vợ bé lên thành phố. Ngôi nhà hiếm hoi có được sự yên tĩnh, không còn tiếng cãi vã và căng thẳng. Vợ cả được tận hưởng sự bình yên hiếm hoi. Cô có thể ở bên con gái lớn trọn vẹn và nhẹ lòng. Hai mẹ con cùng nhau trải qua khoảnh khắc ấm áp. Chúng ta hãy dành lời chúc cho vợ cả, một người phụ nữ hiền lành và chăm chỉ. Mong cô có thể sống những ngày bình yên, không còn khổ tâm vì mâu thuẫn. Trong bầu không khí yên tĩnh ấy, vợ cả cảm nhận được sự an nhiên, không có. Cô tận hưởng niềm vui thuần khiết của hai mẹ con, không vướng tranh cãi. Tâm trạng cũng nhẹ nhõm hơn. Nhiếp ảnh gia ở bên ghi lại những khoảnh khắc ấy, ghi lại nụ cười và sự ấm áp, mang đến cảm giác gia đình hiếm hoi cho khoảng thời gian đầy biến động này. Sau khi cho con gái lớn ăn sáng xong, vợ cả ngồi vá lại quần áo cho John. Những vết rách trên đó khiến cô xót xa, vì đều là dấu tích của những ngày hỗn loạn, mỗi mũi kim khâu lại. Trong lòng vợ cả dâng lên cảm giác bất lực xen lẫn đau xót. Vợ cả âm thầm cầu nguyện trong lòng, mong kết quả xét nghiệm ADN của John sớm có kết luận rõ ràng, chứng minh đứa trẻ kia không phải con ruột của anh, để anh có thể hoàn toàn cắt đứt liên quan với vợ bé một cách dứt khoát. Cô đã quá mệt mỏi với những ồn ào và bất an kéo dài trong gia đình, cùng áp lực nặng nề mà vợ bé mang lại. Vợ cả khao khát một mái nhà yên bình và hòa thuận, nơi cô có thể an tâm nuôi dưỡng con gái lớn và cùng John xây dựng hơi ấm gia đình. Cô hiểu rằng chỉ khi John thoát khỏi sự dây dưa của vợ bé, họ mới có thể thật sự bắt đầu cuộc sống mới
để gia đình lấy lại sự bình yên vốn có, và niềm hạnh phúc đã mất. Thế nhưng trong lòng vợ cả vẫn đầy lo âu và bất an. Cô biết rõ kết quả xét nghiệm ADN lần này sẽ quyết định tương lai của cả gia đình. Nếu kết quả một lần nữa xác nhận John chính là cha ruột của đứa trẻ, thì cô sẽ phải đối mặt với hàng loạt lựa chọn vô cùng khó khăn. Bởi tại Iran việc phá thai bị hạn chế nghiêm ngặt, trừ khi đứa trẻ có vấn đề bẩm sinh hoặc sức khỏe người mẹ bị đe dọa. Nếu không thì hoàn toàn không được phép. Điều đó đồng nghĩa, một khi đứa trẻ được xác nhận là con của John, anh buộc phải gánh trách nhiệm, và vợ bé cũng sẽ tiếp tục ở lại ngôi nhà này. Vợ cả từng nghĩ đến việc rời đi, trốn khỏi môi trường đầy mâu thuẫn và áp lực, quay về nhà mẹ đẻ để tìm sự che chở, nhưng John đã chân thành giữ cô lại và hứa sẽ giải quyết dứt điểm chuyện của vợ bé. Thế nhưng khi vợ bé mang thai, mọi thứ lại trở nên phức tạp và khó xử hơn. Tâm trạng vợ cả vô cùng nặng nề. Cô không muốn vì những rắc rối này mà ảnh hưởng đến tình cảm giữa mình với John, và con gái lớn cô khao khát một gia đình êm ấm, nơi mọi người đều có thể sống hạnh phúc. Nhưng thực tế khắc nghiệt buộc cô phải chuẩn bị cho mọi khả năng phía trước, dù những chuẩn bị ấy đều đầy dẫy bất định và thử thách. Vợ cả chỉ biết lặng lẽ cầu nguyện, mong mọi chuyện sẽ đi theo hướng tốt đẹp nhất, để gia đình cô cuối cùng tìm lại được sự hòa hợp và bình yên. Hoàn cảnh của John khiến nhiều khán giả quan tâm và bàn tán. Không ít người tỏ ra bất mãn với cách anh xử lý chuyện của vợ bé, cho rằng anh thiếu quyết đoán, không thể giải quyết dứt điểm mối quan hệ này. Họ nghi ngờ động cơ thật sự của John và đặt câu hỏi liệu anh có còn vướng bận vợ bé hay không, hay vì lý do nào khác khiến anh do dự và không thể đưa ra quyết định rõ ràng. Làm việc đi, mau đi giặt đồ, nghe rõ chưa John? Vừa từ thành phố trở về nhà, kết quả xét nghiệm cho thấy vẫn phải chờ thêm khoảng 1 tuần nữa mới có kết quả. Anh không hài lòng khi thấy vợ bé lười biếng, lấy cớ mang thai mà không chịu làm gì. Vì vậy vừa về đến nhà, anh đã thúc ép cô làm việc, mau đi giặt đồ, không thể cứ ngồi không như vậy. Bây giờ chỉ còn cách chờ đợi kết quả xét nghiệm mà thôi. Chào mừng mọi người quay lại với phần thuyết minh của chuyến đi hoang dã. Chúng ta tiếp tục theo dõi diễn biến tiếp theo. Ánh nắng ban mai vừa chiếu rọi khắp sân. Vợ cả đã thấy xe của John chạy vào nhà, tim cô chợt thắt lại. Cô vội vàng bước ra, đón ánh mắt đầy chờ đợi và lo lắng, liên tục hỏi anh kết quả đã có chưa. Mọi người đều rất sốt ruột, mong anh nói rõ tình hình John. Bước xuống xe, nhìn thấy dáng vẻ lo lắng của vợ cả, trong lòng không khỏi áy náy. Anh dịu giọng trấn an cô, đừng lo lắng nhiều, kết quả chưa thể có nhanh như vậy. Lần này anh chọn phương pháp chính xác hơn, nên cần thêm thời gian. Bác sĩ nói phải chờ khoảng 1 tuần hoặc 10 ngày mới có báo cáo cuối cùng. Vợ cả nghe xong tuy có chút hụt hẫng, nhưng vẫn hiểu quyết định của anh. Vì chuyện quan trọng như thế, nhất định phải có kết quả chính xác thì mới đưa ra lựa chọn đúng đắn cho tương lai của gia đình. Cô chỉ biết âm thầm chờ đợi. Vợ cả trở lại căn nhà, vợ cả thấy vợ bé đang ngồi lặng lẽ ở một góc khác hẳn mọi ngày. Cô ta không làm việc gì, chỉ ngồi trầm ngâm suy nghĩ. Vợ cả chỉ biết lặng lẽ cầu mong những ngày chờ đợi sắp tới sẽ trôi qua trong yên ổn, không phát sinh thêm rắc rối cho gia đình nhỏ này. Trong căn nhà, vợ bé tỏ ra có phần kích động. Cô nói với John, đứa trẻ chắc chắn là con của anh làm vậy chỉ phí tiền. Chờ kết quả rồi anh sẽ biết thôi. Lời nói của cô đầy khẳng định, Nam pha lẫn sự bực bội, nhưng John vẫn giữ bình tĩnh. Anh lạnh lùng đáp lại, mau đi làm việc đi. Mang thai không có nghĩa là được ngồi không.
Anh tin đứa trẻ này không phải của mình. Khi có kết quả anh sẽ cho cô rời đi. Giọng nói của anh đầy dứt khoát, thể hiện sự kiên quyết rõ ràng. Vợ bé vẫn không chịu im lặng, tiếp tục lặp lại rằng lần kiểm tra trước đã chứng minh điều đó. Lần này anh vẫn cố chấp chờ kết quả, rồi sự thật sẽ rõ ràng. John cuối cùng không kiềm chế được nữa. Sự lải nhải của vợ bé khiến anh mất hết kiên nhẫn. Sau một hồi tranh cãi căng thẳng, anh kéo cô ra sân lớn tiếng quát, mau đi giặt đồ ngay. Vợ bé lấy lý do mang thai để từ chối làm việc đòi để vợ cả làm thay, nhưng John không chấp nhận. Anh nghiêm giọng yêu cầu cô phải làm, không được tiếp tục lười biếng. Trước thái độ cứng rắn đó, vợ bé cuối cùng cũng chùn bước. Cô miễn cưỡng bắt đầu giặt đồ, dù trong lòng đầy bất mãn và khó chịu. Không khí trong nhà lại thêm nặng nề. Tất cả chỉ còn biết chờ đợi. Kết quả xét nghiệm sẽ quyết định mọi thứ. Và số phận của gia đình này trong những ngày sắp tới vẫn là một ẩn số, đầy căng thẳng và lo âu. Không ai dám đoán trước kết cục giờ đi về đâu. Vợ cả đứng từ xa quan sát, trong lòng chỉ mong một điều duy nhất, rằng gia đình mình sớm được yên ổn, để cô và con gái lớn có thể sống những ngày bình thường, không còn sợ hãi và bất an trước những xung đột kéo dài trong chính ngôi nhà của mình. Tất cả giờ đây chỉ còn trông chờ vào kết quả xét nghiệm cuối cùng sẽ sớm được công bố để chấm dứt chuỗi ngày mệt mỏi và đưa ra một câu trả lời rõ ràng cho tất cả những người liên quan về sự thật cuối cùng đang bị che giấu suốt quãng thời gian vừa qua. Và số phận của gia đình này sẽ rẽ sang một hướng hoàn toàn khác. Xem tới đây là hết, rồi hẹn các bạn vào phần sau. Nhớ like và bình luận để mình có động lực ra thêm nhiều video hơn nữa nha.